Xin kính chào quý bà con và quý anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng hôm nay thứ Bảy, ngày 02 tháng 05 năm 2026, kênh xin gửi đến bà con bản tin phân tích và nhận định mới nhất về thị trường hồ tiêu, với những diễn biến đáng chú ý ngay trong giai đoạn nghỉ lễ. Trong những ngày gần đây, thị trường hồ tiêu trong nước tiếp tục duy trì đà tăng khá tích cực, bất chấp yếu tố thời điểm là kỳ nghỉ dài. Đây là tín hiệu rất đáng quan tâm, bởi thông thường thanh khoản sẽ giảm trong các dịp lễ, nhưng năm nay lực mua vẫn duy trì ổn định. Ghi nhận thực tế cho thấy nhiều doanh nghiệp, kho và đại lý vẫn tổ chức thu mua xuyên lễ, đặc biệt là những đơn vị đang thiếu hàng phục vụ đơn hàng ngắn hạn. Chính yếu tố này đã góp phần giữ nhịp thị trường và tạo lực đẩy cho giá tiếp tục đi lên. Dưới góc độ chuyên gia nông nghiệp, việc giá tăng trong bối cảnh này phản ánh rõ nét sự cải thiện của cán cân cung cầu. Nguồn cung từ phía nông dân không còn dồi dào như trước, trong khi nhu cầu thu mua vẫn duy trì đều, tạo ra trạng thái cung thiếu, cầu ổn định. Ở thị trường xuất khẩu, giá hồ tiêu Việt Nam vẫn đang duy trì xu hướng đi ngang trong nhiều tuần liên tiếp. Diễn biến này cho thấy thị trường quốc tế đang trong trạng thái cân bằng và đóng vai trò như một nền giá vững chắc cho thị trường nội địa. Trên bình diện thế giới, giá hồ tiêu nhìn chung vẫn ổn định ở mức cao. Indonesia có điều chỉnh nhẹ, trong khi Brazil và Malaysia tiếp tục giữ mức giá tốt, đặc biệt Malaysia vẫn là điểm tựa quan trọng cho mặt bằng giá toàn cầu. Quay trở lại thị trường trong nước, mặt bằng giá hiện nay đã được nâng lên rõ rệt so với giai đoạn trước. Đáng chú ý, sự tăng giá lần này không còn mang tính cục bộ mà đã có sự lan tỏa giữa nhiều vùng sản xuất. Điều này cho thấy xu hướng tăng đang dần được xác lập trên diện rộng, thay vì chỉ xuất hiện ở một vài điểm thu mua riêng lẻ. Tuy nhiên, thị trường hiện vẫn đang trong giai đoạn tăng có kiểm soát. Lực mua đã cải thiện nhưng chưa đạt mức bùng nổ, do đó giá tăng theo hướng chậm, chắc và có tính bền vững hơn. Trong ngắn hạn, yếu tố then chốt sẽ nằm ở diễn biến sau kỳ nghỉ lễ. Nếu dòng tiền thu mua tiếp tục quay trở lại mạnh mẽ, thị trường hoàn toàn có khả năng hình thành một nhịp tăng rõ ràng hơn. Ngược lại, nếu lực mua chỉ duy trì ở mức hiện tại, thị trường có thể bước vào giai đoạn tích lũy ngắn trước khi xác lập xu hướng mới. Bàn tay chỉ sang phải về chiến lược, bà con nên theo dõi sát diễn biến trong những ngày tới. Ưu tiên phương án bán linh hoạt theo từng nhịp tăng giá, vừa đảm bảo dòng tiền, vừa tận dụng được xu hướng tích cực đang hình thành. Tổng thể, thị trường hồ tiêu sáng ngày 02 tháng 05 năm 2026 đang vận động theo hướng tăng ổn định, giữ nền giá cao và từng bước củng cố mặt bằng giá mới. Đây là giai đoạn quan trọng, tạo tiền đề cho khả năng bứt phá trong thời gian tới nếu các yếu tố hỗ trợ tiếp tục được duy trì. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua hồ tiêu trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn hồ tiêu của nhà mình nhé. Giá hồ tiêu xuất khẩu Việt Nam đi ngang. Tiêu đen 500g trên lít, 6.100 đô la Mỹ trên tấn. Tiêu đen 550g trên lít, 6.200 đô la Mỹ trên tấn. Tiêu trắng, 9.000 đô la Mỹ trên tấn. Xu hướng tiếp tục đi ngang, chưa có biến động mới. Giá hồ tiêu thế giới. Tiêu đen Indonesia, 6.966 đô la Mỹ trên tấn. Tiêu trắng Indonesia, 9.178 đô la Mỹ trên tấn. Tiêu đen Brazil, 6.100 đô la Mỹ trên tấn. Tiêu đen Malaysia, 9.300 đô la Mỹ trên tấn. Tiêu trắng Malaysia, 12.200 đô la Mỹ trên tấn. Nhận xét biến động nhẹ tại Indonesia, các thị trường khác giữ ổn định ở mức cao. Giá hồ tiêu trong nước. Đắk Lắk, 143.000 đến 144.500 đồng trên ký. Đắk Nông, 142.000 đến 143.000 đồng trên ký. Gia Lai, 141.000 đến 142.000 đồng trên ký. Phú Yên, 141.000 đến 142.000 đồng trên ký. Kon Tum, 141.000 đến 142.000 đồng trên ký. Đồng Nai, 144.000 đến 145.000 đồng trên ký. Lâm Đồng, 144.000 đến 145.000 đồng trên ký. Bình Phước, 144.000 đến 145.000 đồng trên ký. Bà Rịa Vũng Tàu, 144.000 đến 145.000 đồng trên ký. Phú Quốc, 144.000 đến 145.000 đồng trên ký. Bình Dương, 144.000 đến 145.000 đồng trên ký. Thị trường hồ tiêu hiện đang bước vào pha tăng trưởng tương đối ổn định, với xu hướng tăng không còn mang tính cục bộ mà đã lan tỏa ra nhiều vùng sản xuất trọng điểm.
Việc mặt bằng giá dần tiến sát và hình thành vùng quanh mức 145.000 đồng mỗi ký cho thấy thị trường đang thiết lập một ngưỡng giá mới mang tính tâm lý và kỹ thuật. Đáng chú ý, lực cầu thu mua vẫn duy trì khá tốt ngay trong giai đoạn nghỉ lễ, phản ánh nhu cầu thực tế từ phía doanh nghiệp vẫn hiện hữu và không bị gián đoạn theo yếu tố thời điểm. Song song đó, thị trường xuất khẩu và giá tiêu thế giới tiếp tục giữ trạng thái ổn định, đóng vai trò như một nền đỡ quan trọng, giúp củng cố niềm tin và hạn chế rủi ro điều chỉnh giảm trong ngắn hạn. Xét tổng thể, thị trường hồ tiêu ngày 02 tháng 05 năm 2026 đang vận động theo cấu trúc tăng có kiểm soát, với đặc trưng giữ nhịp tốt và từng bước củng cố vùng giá cao. Nguồn cung hiện chưa có dấu hiệu gia tăng mạnh, trong khi lực mua vẫn duy trì ổn định, tạo điều kiện thuận lợi để giá tiếp tục đi lên theo hướng bền vững. Đây là giai đoạn mang tính xây nền trên mặt bằng cao, thay vì tăng nóng thiếu ổn định. Triển vọng sau kỳ nghỉ lễ được đánh giá tích cực, khi dòng tiền thu mua có khả năng quay trở lại mạnh hơn, qua đó mở rộng dư địa cho các nhịp tăng tiếp theo. Trong bối cảnh hiện tại, bà con nên theo dõi sát diễn biến thị trường, ưu tiên chiến lược bán linh hoạt theo từng nhịp giá. Cách tiếp cận này sẽ giúp cân đối dòng tiền hiệu quả, đồng thời tận dụng tốt xu hướng tăng đang dần hình thành để tối ưu hóa lợi nhuận. Kênh Miệt Vườn Tây Nam sẽ tiếp tục đồng hành cùng bà con, cập nhật nhanh chóng và sát thực tế nhất diễn biến giá nông sản mỗi ngày. Kính chúc bà con nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và giá hồ tiêu tiếp tục khởi sắc. Xin kính chào và hẹn gặp lại bà con trong bản tin tiếp theo.